và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Bỗng một ngày đẹp trời em nhắn tin: anh ơi hay là mình quen nhau đi, em thích anh rồi. Em nói thẳng như vậy luôn. Giờ mình ấy khi nào mình có bầu thì mình cưới. Thế là từ đó đến hai đứa cứ ấy khi nào có bầu thì thôi. Em rất là nghi ngờ về giới tính của chồng em. Hôm nay phải nói là không khí trường quay rất là rộn ràng, rất là náo nhiệt. Và bây giờ sẽ càng náo nhiệt hơn nữa khi chúng ta cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Và bây giờ mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng chào đón cặp đôi đầu tiên. Chào hai em. Em chào chị Hồng Vân. Em chào anh Quốc Thuận ạ. Em tên là Nguyễn Lưu Hoàng Quân. Năm nay em 31 tuổi. Em đến từ Phan Thiết. Và hiện tại thì em đang làm quản lý kinh doanh vùng Đông Nam Bộ của một công ty bảo hiểm. Là em ở Phan Thiết luôn? Dạ không, em làm việc ở Sài Làm Gòn. việc đây. Dạ. Sài Gòn. Thế còn em? Em tên là Trịnh Hoàng Tường Linh, em 28 tuổi. Hiện là em đang là chuyên viên chăm sóc khách hàng cao cấp, cũng là của một công ty bảo hiểm luôn, nhưng mà khác với chồng em. Nhưng mà em có phải quê ở Phan Thiết không? Em gốc Hải Phòng, nhưng mà em vào đây từ lúc em nhỏ rồi. Vậy thì sao mà các bạn lại gặp nhau ta? Hồi trước em có đi dạy Anh văn, thì vô tình một ngày đẹp trời thì có một cuộc gọi điện thoại tới cho em, nói là chị ơi em là bạn của Chính, thì Chính là một học sinh của em hồi trước, em muốn gặp chị để tư vấn về một cái gói tài chính gì đó, chứ bạn nói rất là dài. Cái bạn đó mới hẹn em ở một quán cà phê. Thì khi mà em tới thì em thấy cái bạn đó với chồng em đó, thấy hai người ngồi ở đó, thì em tới trễ tắc tầm 30-45 phút. Thì tới đấy hai người mặt tròng vập, xong rồi thì em cũng kệ thôi chứ sao, tại vì em thấy là không quen biết chắc cũng không sao đâu. Thì ngồi nói chuyện, anh này cứ hỏi rồi trả lời, như kiểu lúc đó là người ta đang tìm hiểu về em để coi sao. Thì sau một hồi nói chuyện thì anh này anh mới nói là thôi bây giờ anh không bán bảo hiểm cho em nữa, anh quyết định là anh sẽ mời em về làm cho anh. Tại vì em nói nhiều hơn anh, em nói ghê quá. Bắt đầu từ đó thì em mới vô công ty của anh này làm. Dạ. Nhưng mà cái ấn tượng đầu tiên của em về anh này là gì? Sao ta, em thấy anh xấu à. Anh xấu mà anh đen, mà anh ấy mặc áo vest em thấy giống đa cấp dễ sợ. Trời ơi. Nhưng mà như vậy lý do gì mà đi theo người ta về công ty để mà làm trời? Anh ấy nói giọng rất là nhẹ nhàng là một. Cái thứ hai là em dạy 3 năm và em thấy em hơi chán công việc của mình. Và em cũng nghĩ là mình thử thay đổi công việc coi như thế nào. Nhưng mà Quân ơi, nếu như cái người phụ nữ đó không xinh đẹp như là vợ em á, lúc đấy thì em có mời về Có mời. Dạ đương nhiên là khi mà chọn lựa ứng viên á thì cái tiêu chí của em cũng khá là khắt khe. Tại vì thấy cái cô này, thứ nhất cổ là giáo viên, cái cách ăn nói của cổ rất là khéo. Nhưng mà khi bây giờ cô về làm chung với em rồi, Dạ. thì lúc đó là em đã có tình cảm, có tình ý gì với cổ chưa? Dạ thực sự là lúc đầu tiên khi mà nhìn thấy cô đó là em đã có một cái cảm tình, cái ấn tượng rất là tốt rồi. Nhưng mà em chỉ nghĩ đơn giản là chỉ tập trung vô công việc thôi. Nhưng mà em là sếp trực tiếp của cổ? Dạ đúng rồi. Rồi đến khi nào ổng mới cua em? Đâu em của anh mà. Ủa? Khi vô công ty thì anh này rất là nghiêm túc nhưng mà rất là nhiệt tình. Tức anh mà thấy là đây là một người rất là sống rất là tình cảm. Cái xong rồi bỗng một ngày đẹp trời, vô tình có một bạn, em không biết bạn này là bạn nào hết. Hôm đó thì bạn kia bạn lại ngồi bên cạnh anh ấy luôn. Em thắc mắc ở đây là ai vậy ta? Thế hồi sau giới thiệu thì bạn nó là cái bạn chia sẻ kinh nghiệm gì đó thôi. Em cũng kệ, em hôm qua chắc thì nó chia sẻ kinh nghiệm xong rồi thôi. Cái xong rồi đến vài ngày sau thì team em tổ chức đi Long An. Thì em bỗng len lói em thấy ở đằng xa xa anh này đang quạt lò, bạn kia dậm dậm mồ hôi đó. Xong rồi nướng xong thịt thì mình ăn thì em ăn thịt của em thôi, em đâu đút cho ai đâu. Bạn đó lấy thịt đút cho anh. Anh ăn có vừa miệng không? Anh ăn có ngon không? Hỏi hoài. Thực lúc đó em thấy rất là khó chịu. Em mới về nhà em mới nhắn tin cho anh này: anh có bạn gái mà anh không nói cho em biết. Anh nói anh là người đơn thân, anh không có bồ đâu. Thì anh này anh mới nói là không phải đâu, cái bạn đó là cái bạn mà thích anh cũng lâu rồi nhưng mà anh không thích. Thì lúc em mới nảy ra một ý định, hay là mình cua ông này đi, để con nhỏ kia cho nó khỏi quen mày luôn. Cái là em mới nhắn tin em cua. Em thì vô cùng dễ thương: anh ơi anh ăn gì chưa, rồi hôm nay anh có thấy mệt không, rồi công việc sao. Tức là em cứ rủ rì ngày nào cũng làm như vậy. Thì bỗng một ngày đẹp trời em nhắn tin: anh ơi hay là mình quen nhau đi, em thích anh rồi. Em nói thẳng như vậy luôn. Anh nói với em là để anh suy nghĩ. Thay vì người ta là hồi trước là em cua ai là dính người đó, không bao giờ chật. Cho suy nghĩ mấy ngày. Trời ơi, thay vì như người ta là suy nghĩ hôm sau hay hôm nào đi, 2-3 ngày em thấy cạn niềm hy vọng luôn rồi. Đến ngày cuối cùng là anh ấy chở em về, trong là sao bực dọc em khó chịu. Cái em mới nói là anh có biết hôm nay là ngày gì không vậy? Cái ông kêu là thì bình thường. Thì hồi anh ấy mới kéo tay em lại, cái xong rồi là quen đó. Là cái gì, cái đó ôm gì? Đúng rồi, tức là em ôm mà không nói gì hết. Không nói gì hết. Cái kiểu như em mày hãy tự hiểu đi, tao đi để tao quen mày đó. Tao đã chịu rồi đúng không? Tao chịu rồi đó. Có phải là do em ém không Quân?
Cái này em xài chiêu hay là thực sự là em đắn đo thực sự? Đầu tiên thì thật sự là em cảm thấy không hợp ngay từ đầu rồi, nên em cũng nghĩ là cô này cổ tán mình cho vui thôi, dạng như cô em chơi qua đường thôi đó. Nên em từ chối thẳng thừng ngay từ đầu, nhưng mà sau đó thì cổ cứ nói thích hoài nên thành ra là em mới kêu có khi nào thích thiệt hay không. Thì em bắt đầu em mới suy nghĩ, em mới kêu là hay là thôi giờ không quen ai cứ quen đại đi, rồi thử tới đâu tới khi nào bỏ thì thôi quen người khác đó. Em chỉ nghĩ vậy. Rồi coi như là kể từ cái ngày đó coi như là chính thức quen nhau đúng không? Hai đứa quen nhau được 2 tuần thì hôm nay em ở nhà, em nhắn tin cho anh định bao giờ thì ấy em vậy. Cái anh mới hỏi em là ủa em muốn ấy là em ấy thì sao? Cái xong rồi anh nói là thì anh cũng định ấy em rồi, nhưng mà anh thấy là anh phải tìm cái dịp để anh ấy em cho nó đàng hoàng xíu. Lúc mà em hiểu ấy là như vậy em sốc không? Dạ cũng có sốc chút. Sốc nhưng mà đã đúng không? Đã đúng không? Trước khi ấy thì các bạn có gì đó Hồi hộp. ngại ngùng không? Hồi hộp sợ không? Dạ, nó sợ gì không? Lúc đầu em cũng suy nghĩ chứ, rồi có khi nào bắt mình đổ vỏ hay gì không trời. Tự nhiên đâu thể nào một người con gái họ chủ động được như vậy. Mà em cứ ngồi em nhìn cô, em cười không à. Kiểu như khúc lãng mạn là khúc đưa cái mặt vô nhau rồi nè, là hai đứa lại cười, mà cái mặt anh mắc cười lắm. Thà là những người ta là người ta lim dim hay sao không. Anh tròn nhìn em nào em mắc cười gần chết luôn, em cười hoài. Lúc đó sao đâu Quân? Tại vì mắt của cổ rất là to nên thành ra em khi mà kê sát lại gần, cổ cứ nói mắt em rất là nhỏ. Nhỏ hơn mắt cổ rất là nhiều, nên khi gần em cứ mở mắt ra em nhìn. Rồi bắt đầu cái gì tới nó cũng tới đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi sau đó bên bao lâu thì các em mới cưới nhau? Lại một câu chuyện rất dài dòng Nữa hả? Rồi. Cái team của em có 9 người nhưng nó hứng lên cái mọi người nghỉ, hôm đó chủ nhật. Cái có một con bé trong team em là ở Đồng Nai, nó nói là ở đây có một cái ông thầy lang, ông bắt mạch hay lắm. Cái bệnh gì ông cũng biết hết á. Thì khi mà em với anh này vô khám thì ông bắt mạch cho em với anh này. Em thì ông kêu là nhìn con là mặt là xanh xao rồi nọ, chắc thầy nghĩ là chắc con cũng khó có con nha. Còn anh này thì ông kêu là chắc con cũng lao lực mệt mỏi nhiều nên là chắc con cũng khó có con. Thành ra là hai đứa phải rất là hoang mang. Cái em về em mới suy nghĩ, tại vì em là một người tuy là em suy nghĩ rất là thoáng nhưng mà em rất là coi trọng gia đình. Sau một đêm trằn trọc suy nghĩ, hôm sau em mới đề cập với anh này là bây giờ em nghĩ vậy nè, bây giờ mình ấy cho nó có bầu đi, mình ấy khi nào mình có bầu thì mình cưới. Anh chịu không? Cái anh này mặt cũng giờ mình ấy khi nào mình có bầu thì mình cưới. Thế là từ đó đến hai đứa cứ ấy khi nào có bầu thì thôi. Thì rất là may mắn đó là vài tháng sau thì em có bầu. Cái xong hai đứa cưới là đến tháng 11 năm 2017 là tụi em cưới nhau. Lúc đó là em đã có bầu được 4 tháng, gần 5 tháng rồi. Sau khi biết có bầu thì ảnh là người chủ động cầu hôn em đúng không? Cái khúc cầu hôn là từ 1 tháng sau khi quen nhau rồi. 1 tháng sau là 14 tháng 2. Thì gần đến ngày đó anh mới nói là em thích quà gì anh tặng. Cái em mới nói là bây giờ anh mua nhẫn cầu hôn em đi, từ nhỏ lớn em chưa ai cầu hôn em hết. Cái em cũng chỉ là một câu nói đùa vậy thôi. Cái anh cầu hôn em thiệt. Cầu hôn thiệt. Anh mua thiệt. Cầu hôn sao Quân? Dạ thì em chỉ nghĩ đơn giản là cô kêu mua nhẫn cầu hôn, tại vì vốn dĩ là từ trước giờ em cũng chưa có mua nhẫn để cầu hôn ai hết. Xong rồi sau đó thì em có nhờ một bạn pha chế trong đó làm một cái ly cà phê, trên đó có khắc cái chữ là Will you marry me? Will you marry me? Cái Will you marry me nó ghi sai chính tả. Trời ơi, em đọc hoài, em ngồi nhìn cái ly cà phê hoài luôn. Mà em là dạy anh văn. Anh này không biết là anh nói với cái bạn kia ghi sao mà ghi sai chính tả. Nhưng em không có dám nói, em sợ anh quê. Rồi anh có nói câu nào ấn tượng không? Cái mặt anh cũng đổ mồ hôi dễ nhại, mắt anh cũng trợn tròn nhìn em, rồi cũng đưa nhẫn rồi đeo thì em đeo thôi. Cái xong rồi đeo anh còn kèm thêm một câu. Anh kêu là mai mốt nếu mà em có lỡ mà em yêu thằng khác, em chia tay anh á, thì em trả lại anh cái nhẫn. Trời ơi. Quá thực tế. Đeo nhẫn xong hai đứa ngồi uống cà phê, mỗi đứa ly nước uống xong rồi hết. Mà nói chứ cũng rất là lãng mạn đúng không? Đúng rất, rồi. cũng rất là hay. Chỉ có sai chính tả một chút thôi. Trong cái thời gian mà tụi em từ lúc quen nhau đến lúc cưới nhau á, có khi nào cãi vã, có khi nào chia tay nhau không? Trời ơi, 1 tháng quen nhau chia tay 880 lần. Trời ơi. Em chỉ cần nói một câu thôi là cũng cãi nhau. Cái thời gian mà quen nhau á, em có ghen không? Dạ có, tính em thì rất là ghen, nhưng mà em ghen rất là đúng chỗ. Tại vì em có một cái yêu cầu thôi, có nghĩa là khi nhận lời quen em rồi thì đừng có đi chơi hay hẹn hò riêng với một người con trai khác. Em không cho phép điều đó. Nhưng mà cứ xảy ra hoài. Ủa kỳ vậy? Kiểu như là em nói dối quá nhiều lần rồi, em không thể nào em nói dối được nữa. Cái em mới buột miệng ra lại cái miệng của em hại em. Hay anh định vị em đi để anh khỏi phải thắc mắc là em đi đâu. Tại vì anh ấy ghen quá nhiều lần và anh định vị em thiệt.
Là từ đó trở đi là em mà có đi ở đâu là anh cũng biết hết. Nhưng anh này thì anh thấy đi với trai là anh ấy nghi ngay là em quen người khác. Ủa nhưng mà định vị sao biết là đi với trai? Ý là đang nhắn tin nói là đi ra nhà dì mà em biết nhà dì ở đâu, cái bắt đầu em mở định vị ra em coi là nhà em với nhà cổ cách nhau tới hơn 10 cây số lận. Mà khi em mở định vị ra em coi thì thấy cổ đang gần nhà mình, cách nhà mình có 1 cây số à. Thế là em xách xe em chạy ra tới định vị đó, bắt đầu em ngó quanh hết, em thấy đang ngồi ăn ốc với một bạn trai khác rất là tình tứ. Em chưa có làm lồng lộn gì hết, em lấy điện thoại ra em gọi 5 cuộc không bắt máy một cuộc nào luôn. Em đứng em chờ coi tiếp tục sẽ làm gì. Cái ăn ốc tính tiền xong cái lên xe người đó chở đi về tới nhà người đó luôn. Cái bắt đầu em mới lúc đó là em theo tới nhà luôn. Mà em hỏi là bình thường á em hẹn với anh 9 giờ em đòi về nhà, em nói là bố mẹ em khó lắm, mà lúc đó 11 giờ đêm rồi với một người con trai khác, em kêu em không chấp nhận được, em nói chia tay đi. Nhưng mà sao nên cuối cùng thì Cuối cùng ở đâu chia tay đâu ạ? tại sao, lý do làm cách nào? Em không biết sao em nói anh hồi cái thành ra là anh sai. Em khóc rồi em làm tùm lum tùa lưa, em nói lý lẽ sao rồi cái văn chương em nó lai láng sao rồi anh thấy anh sai, anh xin lỗi em. Nhưng mà cái người con trai mà ăn ốc với em á là ai? Là bạn bình thường thôi. Nhưng mà tại vì em là cái tính em nó hơi đàn ông xí, thành ra là em chỉ chơi được với con trai thôi, chứ em không phải là em có ý vì anh đó hay sao hết. Bây giờ còn định vị không? Dạ vẫn định vị. Là em cứ về gần tới nhà là em thấy là vừa mới định mở cửa là thấy anh đứng đang bật đèn anh chào em rồi, đứng ngay trước cửa luôn. Rồi các em là cưới nhau được bao lâu rồi? Hơn 1 năm rồi. Hơn 1 năm. Dạ. Bé được bao nhiêu tháng rồi? Dạ tháng sau là được 1 tuổi. Dạ. Rồi bây giờ là đại hội vạch mặt nha. Có bao nhiêu chuyện xấu thì tất cả ở đây ai cũng muốn nghe hết. Mời Quân kể trước đó. Cô ấy có tật xấu gì không? Tật xấu thì em thấy là cổ mua sắm nó hoang phí. Tại vì em cứ dặn đi dặn lại là đã mua cái gì là phải dùng. Mà cái tính của cổ là thấy đẹp là mua, bị cái bệnh là thích mua đồ lót. Mà mua đồ lót thường người ta đâu có cho thử, cứ mua về xong cái về nhà bắt đầu mới mặc xong cái thấy không vừa ý, cái cất nguyên một ngăn tủ em soạn ra toàn đồ lót mới toanh không mặc luôn. Rồi cái thứ hai là rất là bề bộn, em dọn phòng sạch bông vậy đó, cái qua ngày em sau lại bày rất là bừa bộn và em cứ lao hoài à. Hoang phí nè, bừa bộn nè, rồi còn gì nữa không? Khi mà cưới nhau về, tại vì lúc đó là vợ em cũng có em bé, cổ bị stress đó, khi mà mang thai thì cái nhan sắc của cổ ngày xưa rất là đẹp, thì khi mà có em bé rồi bắt đầu da nổi mụn, rồi tóc bị rụng, bị hói hai bên đầu nè, nên cổ cứ bị áp lực tâm lý là mình xấu đi rất là nhiều. Nửa đêm thì cứ khóc vậy đó. Em đi làm cả ngày thì rất là mệt, mà về cứ thức đêm như vậy thì cả tuần mà cứ ngày nào cũng khóc như vậy thì thật sự là em cũng bị áp lực và bị stress theo rất là nhiều, tại vì rất là mệt. Như vậy chắc cái chuyện kia chắc không có được đúng không? Dạ hầu như là ngưng hẳn. Em không cho đụng hả? Không, cái vấn đề nó rất là sâu xa. 3 tháng đầu vẫn bình thường, nhưng mà đến tháng thứ 4 em cảm thấy cái người em thay đổi rất là nhiều. Thứ nhất là em mọc râu mà nó lơ tơ như này là có thấy lăng quăng như này luôn nè, có râu luôn, mà lông chân mọc bên chân phải, bên chân trái không mọc đó. Cái giọng em nó ồm ồm. Hồi trước giọng em rất là trong trẻo, là bây giờ em cứ gọi Grab là nó kêu alo anh đang đứng ở đâu rồi em tới liền. Trời ơi là trời, là như kiểu em bị chuyển giới vậy đó. Đó trời ơi, em buồn lắm. Chồng em là cứ nắm tay em rồi ôm ấp như người ta là cũng hơi rạo rực. Em không có rạo rực luôn, em đơ ra thế này nè. Còn khi mà chồng em là hết cách rồi, cái hai đứa ngồi coi phim ấy chung với nhau, em hay gọi là phim hoạt hình đó, thì em cũng đơ. Anh này thì ở bên cạnh là làm thấy ghê lắm, rồng lộn ghê lắm. Còn em cái bên như này em không có cảm giác gì luôn. Mấy lần rồi em thấy anh ấy cũng hụt hẫng quá rồi. Thấy thương đúng không? Dạ thấy thương ghê luôn á. Tức là toàn phải đi tự xử thôi. Trời ơi tội nghiệp lắm. Là em thấy cái đứng trong nhà vệ sinh lâu mà ra mặt thỏa mãn là biết là chắc là làm gì chồng. Trời ơi em biết. Nhưng mà rất là thương. Nhưng bây giờ không biết làm sao. Giờ em mới dùng tình yêu thương. Em mới nói với anh, thôi tạm thời là 9 tháng 10 ngày này thì hai mình là tình đồng chí đi. Rồi mai mốt cái tình khác thì nó có sau cũng được. Anh đừng có ra ngoài đi với ai nghe. Em buồn em khóc đó nha. Đó cái là anh kêu anh hứa với em là em không có ra ngoài với con nào hết. Là đó chỉ là cứ đi làm về là về nhà với vợ. Em rất là tin chồng em. Tức là chồng em rất là tâm lý là sợ vợ mình sẽ suy nghĩ này nọ. Nên là đi làm là về liền. Bây giờ còn giống hai thằng đàn ông không? Hay là coi nói như chung là là nó một cũng nữ, không một còn nam được rồi? như trước nữa đâu. Nhưng mà ý là anh ấy rất là tâm lý ở chỗ này nè. Anh thấy em bị vậy và anh biết là em bị nội tiết.
Anh mua sâm, mua sữa đậu nành, anh làm đủ trò để anh chữa bệnh cho em. Thì em cũng được cải thiện thật. Cái mụn trên người cũng bớt, rồi râu cũng rụng, lông chân cũng rụng luôn. Giờ chân em lá ngò, không có miếng lông rồi hết. Rồi bây giờ tới phiên em đó. Tật xấu của anh ấy có gì không? Em thấy là vô cùng nhiều. Chồng em cứ buổi sáng mà em từ nhà vệ sinh bước ra ngoài là thấy một cái đống tròn tròn đây. Cái gì vậy? Là chồng em tụt quần ra để nguyên hình tròn đó luôn. Để nguyên những cái hình tròn như vậy luôn. Còn vớ thì một chiếc ở chỗ gần bình sữa của con, một chiếc ở trong cái hốc nào chắc chuột gặm hay tha gì trong đó đó. Có hôm đi làm còn mang chiếc này chiếc nọ tại vì không thấy cái chiếc kia. Nói chung là nó rất là lộn xộn. Với cả cái cách hai vợ chồng xưng hô với nhau rất là mắc cười. Hai đứa thích thì bà với tôi, không thì bạn Quân với bạn Linh. Lâu lâu thì mày tao, mày nhớ cái mặt mày nha mày không có thương tao nha. Hay là nói chung là kiểu rất là ọng ẹo nhõng nhẽo rồi đó. Mà chồng em cũng vậy luôn. Rồi áo lụa của em cũng mang ra mặc luôn. Chồng em là cũng hay đi tiệc công ty là thấy áo lụa của em đẹp đẹp. Mà kiểu mặc kiểu Sơn Tùng MTP đó là cũng mang ra. Em thấy anh mặc cái áo lụa em sao? Trời ơi em hốt hoảng, em kiểu anh có BD không vậy? Em rất là nghi ngờ về giới tính của chồng em. Nhưng mà ngoài những lúc đó thì chồng em rất là men, rất là thương em, rất là đàn ông. Rồi bây giờ em mong muốn Quân thay đổi điều gì Linh? Tức là đừng có làm cái hình tròn nữa, nó mệt. Nói chung là gọn gàng xíu. Gọn gàng. Với thứ hai đừng có la em nữa, la em hoài à. Tính em nó vậy rồi bây giờ sao có la ở em nhà hoài. là ai kèo trên? Nói chung là cứ la qua la lại. Nhưng mà nói chung là bây giờ em rất là nghe lời ảnh. Tại em thấy là bây giờ càng ngày thì em càng thấy là em yêu chồng em nhiều hơn. Tức là chồng em lo cho em rất là nhiều thứ. Và chỉ cho em những cái mà em nên ghém lại, em nên tém lại xíu. Thì em sẽ được người ta yêu thương và người ta quý hơn. Rồi tới Quân mong muốn Linh thay đổi điều gì? Em thì chỉ muốn Linh là tiêu xài bớt lại xíu. Tại vì ở đây là hai vợ chồng cũng bắt đầu xây dựng một cái mái ấm và cần phải lo nhiều thứ hơn cho con á. Chỉ mong là tiêu xài đúng mục đích. Dạ. Vậy thôi. Dạ. Mà chị hỏi nè, hai con em là con trai hay con gái? Dạ con gái ạ. Con gái hả? Dạ. Thì chị nói em đừng thèm la vợ em nữa. Em hâm. Dạ. Đồ này bà mua không hết tôi lấy tôi bận. Là nó là vợ em sẽ phải điều tiết lại. Nói nè tôi bận mà thì con gái mà nó thấy con gái bà đó mà nó thấy tôi bận vậy nè, mà nó có suy nghĩ gì bà ráng chịu bận hết cho chị. Dạ. Thôi nói chung là mỗi bên sẽ bớt một chút xíu để ngày càng hoàn thiện hơn nha. Dạ. Thôi thì bây giờ chúc hai em nha mãi mãi hạnh phúc như thế này nha. Một vài năm nữa sẽ có thêm một hoàng tử. Dạ, Dạ. rồi, Em cảm ơn xin anh. chào hai em. Em cảm ơn chị Vân. Mà đang ngủ anh lại mon men vào. Xong là cứ ôm. Xong là anh ấy trèo lên người em. Chưa hết được nửa bài hát thì anh ấy lại trèo xuống. Chút nữa chúng ta sẽ gặp lại cặp vợ chồng dễ thương này. Còn bây giờ mời quý vị chúng ta dành thêm một tràng pháo tay nữa để cùng chào đón cặp vợ chồng thứ hai. Cảm ơn anh chị. Chào hai em. Chào anh chị. Mời hai em giới thiệu về mình. Dạ vâng ạ, lời đầu tiên cho phép em xin gửi tới chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận, khán giả trong trường quay cũng như khán giả trên truyền hình lời chúc sức khỏe và lời chào thân thương nhất ạ. Và em xin tự giới thiệu, em tên là Nông Thị Quỳnh Loan, em 30 tuổi, là cô giáo mầm non, quê em ở Lạng Sơn và hiện tại em đang sống ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh ạ. Mà bây giờ là em đang là cô giáo dạy ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Dạ không ạ, em dạy ở ngoài Bắc ạ, ở ngoài Hưng Yên ạ. Nhưng mà em vào trong thành phố Hồ Chí Minh là lập nghiệp luôn chưa? Qua Tết vừa rồi em vừa mới vào thôi ạ. Tức là Em vừa mới vào. Mới vào thôi. Vâng. Bây giờ là đang ở đây. Bây giờ đang ở đây ạ. Chưa đi làm đúng không? Vâng ạ. Bây giờ em đang làm theo chồng nghề của ông xã em. Rồi mời ông xã. Vâng, xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận và toàn thể quý vị khán giả đang xem đài. Em xin tự giới thiệu, em tên là Phạm Văn Long. Em đến từ Hưng Yên và hiện tại em đang kinh doanh tự do. Em bao nhiêu tuổi rồi? Em năm nay 28 tuổi ạ. 28. Còn Dạ. đây là 30. 30. 30. Vâng. Rồi sao mặt trẻ dữ vậy? Mặt của vợ em trẻ lắm đó nha. Dạ. Có phải là lần đầu tiên em gặp cô gái này và em cứ tưởng là cô ấy là một cô bé nhỏ nhắn xinh xắn, nhỏ tuổi mình rất nhiều và theo đuổi cô ấy đúng không? Ngày đầu tiên là vợ chồng em quen nhau là do một lần là mấy đứa rủ nhau đi bar. Cái anh ấy bảo là mày ơi tao có em này nhìn xinh lắm, gặp cái mê ngay. Xong rồi cũng cho xem ảnh trước. Cô bảo nhìn này bình thường nhìn cũng được. Thế em có gặp ảnh không? Dạ em có ạ, nhưng mà buổi đầu tiên em gặp em không có ấn tượng gì nhiều đâu, bởi vì lúc đấy là đi cùng với các bạn của em nữa ấy. Thì trong số những người mà đi cùng thì em thấy mỗi anh này là xấu trai nhất, đen, xong lại bụng bự nữa. Em chẳng có ấn tượng gì, em chỉ nhìn thấy mỗi lần như thế thôi, bởi vì mấy anh kia là cao to và đẹp trai đó. Rồi Vâng. tình cảm của các em bắt đầu nảy nở khi nào?
Sau một thời gian là 5 tháng sau, em làm một mình thì công việc nó nhiều quá. Em có đăng status lên Facebook và chụp ảnh cái phòng ngủ của em. Đó, đợt đấy ở trọ ngoài Hà Nội, cần tuyển nhân viên nam, nuôi ăn ở, lương tháng 5 triệu. Thế là vợ em cũng vào. Anh ơi cho em xin một chân. Mà lúc là làm gì? Em tuyển làm nhân viên, làm kế toán cho em thôi. Đó, nuôi. Nhưng mà là em vào em comment là em trêu ảnh thôi đúng không? Vâng ạ, bởi vì lúc đấy em đang làm mầm non ấy, em cũng chỉ trêu anh ấy thôi. Tuyển nhân viên gì mà đăng một cái hình ảnh trong phòng, xong là giải cái chiếu hình trái tim lại có viết chữ I love you. Đâu, lúc mình đi mua chiếu ấy thì cái chiếu trúc người ta gấp vào mình không để Mình ý. không biết. Mình đâu có biết đâu. Thì lúc về thì mở ra nó vậy mà. Rồi cuối cùng có nhận không? Có chứ anh. Anh ấy nhận luôn. Hôm ấy em tuyển xong cũng không làm việc gì đâu chị. Từ lúc tuyển xong đến giờ chưa làm được một cái gì chị ạ. Thì cứ chỉ đi ăn với đi chơi thôi. Thì mình tuyển là ở cùng, ăn cùng, ở cùng thì hôm sau là ở cùng luôn. Thì ở nhà mình chẳng nhẽ mình không làm gì. Năm quý cũng là lần đầu của em chị ạ. Em có thể chia sẻ cái lần đầu tiên đó Và với anh ấy. cái lần đầu tiên đấy thì em ngủ bên góc bên đằng này, chiếu đằng này, anh ngủ góc bên đằng chiếu bên đằng kia. Xong mà đang ngủ anh ấy lại mon men vào. Xong là cứ ôm, xong là anh ấy trèo lên người em. Anh ấy hôn, xong em quay mặt đi, em không hôn. Anh ấy ôm em khoảng độ, cứ nằm lên người em khoảng độ tầm chưa hết được nửa bài hát thì anh ấy lại trèo xuống. Xong rồi em vô tình em đậm đến quần của anh ấy, em thấy ướt. Lần đầu người ta, lần đầu ai chả thế. Xong em mới nghĩ bảo là "Ôi, cái gì đàn ông kiểu gì mà chưa đi chợ mà đã hết tiền thế này." Xong đến khoảng mấy ngày, gần 1 tuần sau cơ ấy, thì anh ấy mới bắt đầu lại mon men là lần thứ hai. Mon men lại. Đến lần thứ hai thì nói chung là cũng hết được một bài hát. Thế bây giờ thì được bao nhiêu bài hát rồi? Thôi vẫn một thôi chứ làm gì đâu đâu chị. Bây giờ bài lại kiểu bài liên khúc rồi gồm 2 bài. Đấy, Như vậy là các em chính thức ở với nhau và cùng xây dựng công ty. Vậy thì em có góp một phần vốn nào với công ty hay không? Đầu tiên thì anh ấy bảo làm xong là em ơi, em đầu tư vào đây này, thì mỗi một tháng em sẽ được 50% cái số tiền em đầu tư. Ôi em tưởng thật, em cũng đầu tư vào luôn. Xong là đến tháng em thấy chẳng thấy dạy việc, đến tháng cũng không thấy tiền đâu. Xong em mới hỏi, ồ thì anh ơi thì có tiền em đầu tư đâu rồi? Anh bảo là hết rồi, mất hết rồi. Là lý do gì? Công ty nói chung là cũng lỗ anh ạ. Lúc đấy một tháng đấy em ở đấy lúc cũng có tình cảm, cũng yêu rồi, thích rồi. Xong anh mà mất tiền thì em bảo là thôi mất rồi coi như là của đi thay người. Đã thế thì mình cứ ở đây cho anh ấy nuôi béo đi. Bởi vì lúc đấy là em rất là gầy. 3 tháng em ở cùng, xong em bảo là chết rồi, ở như thế này thì lại không có tiền, mình chẳng có tiền tiêu gì cả. Em đi xin lại việc mầm non của em khoảng độ tầm 1 tháng thì anh ấy gọi điện, em ơi nói chuyện với mẹ anh nhá. Xong rồi mẹ anh gọi điện bảo là bác đi xem ngày rồi, tới này gia đình bác lên nhá. Báo thêm lời anh ấy để cho mẹ anh gọi điện nói chuyện với em luôn. Vâng, kiểu như phụ huynh thì mình không dám từ chối hay ý kiến gì cả. rồi em đồng ý luôn. Thế là kiểu như phụ huynh lên rồi thì là em cũng bảo thì thôi cưới. Không đưa đúng cho phụ huynh rồi. gọi điện như vậy là chơi quá cao cơ. Vậy là được mấy năm rồi ta? Được 2 năm 2 năm 4 năm tháng. Rồi bây giờ là 2 năm 4 tháng ở với nhau. Bây giờ các tật xấu của anh ấy là bộc lộ ra hết. Cái tật xấu của nhà em ấy thì là lúc yêu ấy thì anh ấy không bộc lộ ra mấy đâu. Tất cả là em cảm giác nó đều hoàn mỹ hết ấy. Xong đến lúc lấy về rồi, ui dồi ôi, anh ấy mới bắt đầu là rất là bề bộn. Quần áo là mặc xong là cứ vứt ở trên giường ấy, cũng không thèm cất vào. Xong lại bảo cất đề, kiểu như ra lệnh ấy. Đấy, cả tật anh hay quên lắm. Vừa cầm điện thoại alo nhắn tin xong cái đặt xuống cái lại quên. Ôi em ơi điện thoại của anh đi đâu mất rồi. Xong rồi cả cái nhẫn cưới nữa, nhẫn cưới anh cũng không biết là anh tháo ra anh ấy để đâu. Không Bây biết giờ nhẫn cưới đâu? Bây giờ Nhẫn cưới là chỉ có em có, anh ấy không có. Ô hay. em bị rơi mất. Hôm đi làm nó nóng quá, đi nó rơi mất. Thế còn có lăng nhăng với cô nào khác ngoài vợ không? Dạ là lúc em mới lấy về được khoảng 2 tháng ấy thì em mới tình cờ em phát hiện ra cái cô bạn gái cũ của anh ấy nhắn tin bảo là anh nhớ em lắm, chúng mình làm lại từ đầu em nhé. Xong là em cũng buồn lắm. Xong em bảo là thì nếu mà hai người mà cảm thấy đến được với nhau mà vẫn còn yêu nhau như thế thì chị sẽ cưới vợ hai cho anh Long. Em bảo như vậy á. Xong là thế là em cũng không nói chuyện với cô ấy nữa. Thế là tắt đi, anh ấy thấy em khóc. Sau anh mới vào, anh bảo làm sao? Ui dồi ôi, anh chỉ ngọt ngào với cái cô đấy để anh đòi tiền thôi. Sao em bảo chứ thế cô ấy lận tiền anh mà anh phải đi nói là anh nhớ em lắm, chúng mình làm lại từ đầu á. Dạ bảo thì anh
mật ngọt mà để đòi tiền. Rồi bây giờ cái chuyện đó đã giải quyết xong hết chưa? Nói chung là Xong từ hôm ấy rồi anh. Xong từ hôm đấy rồi. Bây giờ các em là đã có em bé chưa? Em Dạ, chưa ạ. em chưa. Cái chuyện ấy có bình thường không? Có một đợt thì lấy về xong thì em lại đi ra Hà Nội em làm, thì em cứ làm từ thứ hai đến thứ sáu là em về, tuần cũng chỉ được 1-2 lần thôi anh ạ. Mình vẫn mải làm việc quá, cũng không ở nhà chăm sóc vợ được nhiều. Nhưng mà chồng em là thường xuyên đi công tác không? Ngày trước thì Có. cũng hay đi lắm. Đi Vâng. xa như vậy em có sợ không? Em có ghen không? Em không ạ. Cái vấn đề đấy em lại rất là không sợ ấy. Bởi vì với vợ thì anh ấy còn chưa cảm thấy là cho vợ được cảm giác thì làm sao mà yêu được cô nào. Mà cô nào mà có yêu thì chắc yêu anh ấy vì tiền. Mà anh ấy cứ cô nào mà yêu vì tiền là 1-2 hôm là anh biết là anh nếch luôn. Rồi bây giờ tới vợ em. Long, vợ em có tật xấu gì không? Vợ em à, mỗi lần đi chơi là em cứ phải chậm với bạn bè khoảng nửa tiếng anh ạ. Xong rồi khi nào tức giận lên thì mày chả quan tâm gì đến tao cả. Nhưng mà lúc Mình vợ mày tao mình có bị tổn thương tủi thân không? cũng hơi tổn thương nhưng mình thấy mình sai thật. Mình sai Hôm thật. ấy là 14 tháng 12 năm trước là em có mặc bộ vest đi ăn uống với bạn bè. Vợ em lại cứ tưởng là mặc vest là đi chơi với cô nào. Thế ăn uống với bạn bè xong thì điện thoại hết pin. Thế là đến 2-3 giờ sáng em về mở cửa thấy nói là mày chả quan tâm gì đến tao, xong rồi nằm thủ thỉ khóc ấy. Em cứ phải ôm xong rồi em xoa dỗ xoa lưng. Rồi bây giờ mong muốn thay đổi điều gì? Em mong muốn vợ em thì trang điểm nó nhanh lên một xíu. Cái việc gì mà cỗ bàn quan trọng, mình là nhân vật chính, mình hẵng trang điểm thật lâu. Còn đâu là bình thường trang điểm bình thường. Còn những cái lúc nóng giận như thế thì suy nghĩ thì không nói như vậy nữa. Mình cũng thấy tổn thương. Vâng. Thế còn em sao? Em muốn chồng em thay đổi cái gì? Dạ, em muốn chồng em thay đổi đó là biết hiểu và cảm nhận của vợ nhiều hơn, ở gọn gàng sạch sẽ hơn ấy. Với cả đàn ông ấy, mình phải nói thì phải làm được, nhất ngôn thì phải cửu đỉnh. Nhưng anh ấy cứ nói xong anh để đấy. Với cả em muốn anh ấy biết tự chăm sóc bản thân mình nhiều hơn. Cứ vì anh ấy đi đâu hay làm gì, đi bơi cái gì em đi lấy cho anh đi. Anh ấy không muốn làm một cái việc gì hết ấy. Cứ cái gì cũng bảo em đi lấy cho anh đi. Bây giờ hỏi nè, em là 28 rồi, Dạ. em là 30 rồi. Vâng ạ. Là bây giờ em phải có con rồi đó, chứ không có chờ được nữa đâu. Dạ vâng. Đó, hai vợ chồng bây giờ là quy về một mối rồi. Thì bây giờ á, cả hai vợ chồng phải cùng nhau hợp sức để mà có con. Đầu tiên là về ăn uống nè, ăn uống làm sao để cho năng suất làm việc nó phải gấp đôi gấp ba, chị nói ví dụ vậy. Vâng. Chị nói ví dụ vậy nha. Rồi cái thứ hai nữa là còn nhiều thứ lắm, về tư thế, về kiểu như là kiểu dáng hay như thế nào đó để mà dễ có con nhất. Em hiểu không? Cái đó phải có tư vấn bác sĩ nha. Có tư vấn bác sĩ đó. Phải đi Vâng, bác đang sĩ. định thứ hai đi đây chị. Phải có tư vấn không thiệt, cái đó là nghiêm túc luôn á. Bởi vì bây giờ là phải tập trung Dạ. cho cái chuyện mà chúng ta chuẩn bị đón thành viên mới nha. Vâng. Vâng ạ. Với lại em phải chúc. Nếu mà chút thì cũng được, nhưng mà anh chỉ khuyên một điều. Nếu như xong chương trình, tại vì em có một cái lỗi là mớn chiếc nhẫn. Thấy tôi không? Lúc Mà nào chưa bao giờ chẳng đây bao giờ là cầu món quà hôn. mà sau chương trình này là chúng ta nên đi đến một cái tiệm gì đó chuẩn bị lại chiếc nhẫn nghe. Rồi. Thì hôm qua em cũng có mua Wow. một đôi nhẫn. Thì hôm nay em xin trao lại cho Ơ, chị xem nào. Giống Dạ. không? Giống không? Ôi, em mua lại một đôi mới. một ạ. đôi. Dạ. Chưa Thể cầu hiện hôn đi thì nha. phải cầu hôn, chưa đeo nhẫn thì phải đeo nhẫn, đúng không em? Đúng rồi. Hạnh phúc của anh là được ở bên cạnh vợ, thành công của anh là được thấy em hạnh phúc, làm vợ anh nhé. Em đồng ý. Làm vợ anh nhé. Vừa tay không? Đàn ông. Có ạ. Rồi. Ôi hay quá, không có được làm mất nữa nha. Rồi anh chúc cho vợ chồng của Long nha, sau chương trình này về các bạn sẽ yêu thương nhau nhiều hơn. Đặc biệt là đầu năm sau các bạn sẽ đón chào một thành viên thứ ba xuất hiện. Dạ Cảm vâng, ơn em chị. Cảm ơn chị ạ. Rồi. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm, cao ban long, nhung hương và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3 giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là
một phần quà dành tặng cho các bạn là sản phẩm đeo tay mang thương hiệu Jasma, nhãn hiệu đồng hồ của Hồng Kông, trị giá 3.090.000 đồng, đến từ thế giới thời gian.vn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một món quà hết sức đặc biệt, đó chính là thương hiệu bánh bông lan Hura Deli. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại nha. Hãy lưng lại. Rồi nghe kỹ câu hỏi nè. Vợ chồng bạn thích làm điều gì cùng nhau nhất? Vợ chồng của Quân thích làm điều gì nhất? Ăn vặt, đi du lịch, rồi thất quốc. Rồi trất quớt. Vợ chồng của Long thích làm điều gì nhất? Xem phim, rửa bát. Rồi bây giờ mời hai cô dâu Đó, chúng ta bước lên một bước, nhìn Khỏi nhau, bước luôn. quánh tù xì. Đó, quánh tù xì. Rồi xong. Mời cặp vợ chồng của Long chọn đi 4 màu này nè. Chọn màu nào trước? Em chọn đi. Thì em chọn màu đỏ. Màu đỏ. Vợ chồng của Quân chọn màu gì? Chị màu xanh ạ. Màu xanh. Và bây giờ Quốc Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước. Các bạn khoan mở nha. Đếm nào. Wow. Và bây giờ sẽ là hai cặp đôi chúng ta chuẩn bị. Đếm nào. Lên. Wow. Wow. Này đổi. Theo ý của chị Vân rằng là bên đây các bạn nói chung là ở tuổi của em như vậy là em đã có quá đầy đủ sắc đẹp rồi, không cần phải thêm nữa, mà cái quan trọng là cần sắm cho anh Long Đổi. đúng chưa? Cho nên là chị Vân sẽ đổi với hai bạn nha. Như vậy thì Quốc Thuận xin chúc mừng cặp vợ chồng của Long. Sau khi bàn bạc và trao đổi với nhau thì vợ chồng bạn sẽ nhận được một phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Quân đã nhận được một cặp đồng hồ đến từ thế giới thời gian, thương hiệu Jasma, trị giá 3.090.000 đồng. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ chồng son của tuần này đã hết. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự đồng hành cùng với nhãn hàng Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ chồng son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ trên kênh HTV7 vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần với chương trình Vợ chồng son. Em ơi, tình hình em không ổn rồi. Trốn nè, trốn nghe em. Buồn, thương mà tức. Ủa sao bà về Sài Gòn bà đẹp dữ trời. Nói chung hai đứa cứ mò tới mò lui mò hoài không vô được, xong 30 phút mới mần được. Thiệt giống như là bạn mới được mần mà chưa đổ xăng, chút xíu hết xăng. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.